Bạn đang cần dịch tiếng Lào, dùng app chụp ảnh đưa vào là ra. Cần dịch tiếng Bồ Đào Nha, dùng app chụp ảnh la ra tằng tằng. Nếu cần dịch tiếng Liban, dùng app chụp ảnh khỏi lăng nhằng chi. Đại loại muốn dịch tiếng gì, dùng app chụp ảnh này đi tôi thề. Tải ngay app yêu Dictionary trên máy điện thoại Android của bạn để có thể giúp bạn dịch mọi thứ tiếng ở mọi lúc mọi nơi. Chỉ cần đưa camera và đoạn văn hoặc tấm ảnh nào có tiếng nước ngoài, app cũng đều có thể giúp bạn dịch nhanh chóng và chính xác. Ngoài ra còn rất nhiều các tính năng hữu ích khác như kiểm tra ngữ pháp hay dịch bình luận hoặc phụ đề trên YouTube. Hãy nhớ tải app ở phía dưới phần mô tả nha sếp ơi! Xin chào tất cả quý vị và các bạn cùng đến với chương trình Đàm Đạo Lịch Sử, một chương trình chuyên nói về lịch sử được phát vào lúc 21 giờ mỗi tối chủ nhật hàng tuần trên kênh của Tuấn Tỷ Tỷ. Có một câu chuyện được kể lại bởi một cựu binh lính thủy quân lục chiến Mỹ từng tham gia trận đánh Khe Xanh năm 1968 rằng lính thủy quân lục chiến Mỹ lúc đó chiếm giữ căn cứ chính và một sân bay trong một thung lũng bao quanh bởi những ngọn đồi. Trong nhiều tuần, chỉ có một tay súng bắn tỉa nằm trên ngọn đồi đó cứ bắn vào căn cứ, gây ra một vài tổn thất và hạn chế hoạt động của binh lính Mỹ. Ngay lập tức, lính Mỹ đã phải mở nhiều cuộc tuần tiễu có pháo binh bắn phá nhưng vẫn không thể triệt hạ được tay súng này. Cuối cùng, lính Mỹ đã phải mở một đợt không kích với rất nhiều máy bay và đủ loại bom đạn, từ bom napalm đến pháo 20 ly. Tất cả lính Mỹ ở đó đã phải chui xuống dưới hào khi diễn ra trận bom đạn tơi bời trên những ngọn đồi. Thế nhưng khi máy bay vừa rút, ở phía những ngọn đồi, lửa vẫn còn đang rừng rực cháy, khói bốc cao tận trời, tưởng như không gì có thể sống sót được, thì tiếng súng trường lại vang lên. Tất cả những người lính thủy quân lục chiến Mỹ trong căn cứ đồng loạt đứng dậy reo hò, bày tỏ sự ngạc nhiên ngưỡng mộ đối thủ của mình. Họ cho rằng tay súng dũng cảm đó quả là một thách thức đáng kể. Nên biết rằng lính thủy đánh bộ Mỹ là những chiến binh ưu tú nhất được lựa chọn từ bộ binh sang. Đây là một minh chứng quá rõ cho ta thấy được ý chí, sức mạnh và sự kiên cường của bộ đội Việt Nam. Tinh thần đó thấm nhuần đến từng người và ở Củ Chi cũng không phải là một ngoại lệ. Ngày đó ở Củ Chi, người Mỹ dùng đủ mọi thể loại, từ bơm khói, hơi cay, bơm nước vào hầm, máy xới đất, ném bom rồi đem cả xe tăng lội nước. Một kiểu bách hóa tổng hợp được triển khai ở Củ Chi, thế nhưng rồi cuối cùng vẫn phải cho người xuống tận trong hầm để xem trong hầm của mình ra sao, hoạt động như thế nào, bên trong đó có gì. Đội lính đó được mình gọi là đội lính chuột chuỗi. Trước khi nói đến chuyện mình đánh lính chuột chuỗi như thế nào, có lẽ chúng ta phải kể đến một kiểu đánh khác cũng rất sáng tạo của bọn Mỹ. Đó là sử dụng giống cỏ lạ mà người dân ở Củ Chi gọi là cỏ Mỹ. Cỏ này không phải là một loại thảo dược mà mấy ông trẻ trâu hay hút, mà nó là một loại cỏ cứ gặp nước mưa là nó phát triển rất nhanh. Hết mùa mưa nó sẽ cao tầm 2 đến 3 mét, thân rất to và sắc. Sang đến mùa khô, cỏ úa vàng khô như rơm. Lúc đấy nó dội bom napalm xuống thì không một ai có thể sống sót được ở trên đó. Bởi bom napalm khi cháy, nó hút hết oxy trong không khí, đồng thời tạo ra một lượng lớn chất CO gây ngạt thở. Chính vì thế mà sức sát thương của nó cực kỳ cao. Cho bom đốt xong thì tất cả các cửa hầm của mình sẽ được hiện ra một cách rõ ràng, không thể nào ngụy trang nổi nữa. Chưa kể, nếu có đi lại thì mình sẽ để lại dấu chân ở trên lớp tro. Lúc đấy thì đi đâu, làm gì cũng sẽ bị lộ. Đối với Mỹ, nghĩ ra được kiểu đánh này không khác gì việc nhân loại nghĩ ra lửa. Thế nhưng đối với bộ đội mình thì lại chẳng có gì cao siêu cả. Việc đi lại để làm sao không bị lộ dấu chân là một điều cực kỳ đơn giản. Quan trọng là để lộ ra thì nó có làm được gì hay không. Đấy mới là cái mà mình cần phải tính đến. Bộ đội mình lúc nào cũng cần phải tuân thủ triệt để khẩu hiệu đi không dấu, nấu không khói và nói không tiếng. Đêm đến khi bọn Mỹ đi nghỉ thì mình mới mò ra để thi đấu. Đi đến đâu sẽ có người xóa dấu vết đến đấy. Thế nên có cho tiền nó cũng chả thể nào biết được mình đang đi đâu và mình đang làm gì. Chỉ có cái là bây giờ các cửa hầm bị lộ ra rồi thì mình phải làm như thế nào để khắc chế được nó. Nó cho chuột chuỗi xuống đó để đánh phá thì thực sự là quá nhọc. Bọn lính chuột chuỗi này khi xuống địa đạo thì nó có hai nhiệm vụ. Một là tìm kiếm đồ đạc quân nhu hoặc là bất cứ thứ gì có giá trị tình báo. Thứ hai đó là nghiên cứu cách hiệu quả nhất để đánh địa đạo. Cửa hầm ở địa đạo Củ Chi luôn được thiết kế rất nhỏ, chỉ làm sao để người Việt mình coi đói ăn thì chui vừa. Chứ còn cái loại suốt ngày ăn pate xúc xích rồi uống coca thì không bao giờ có thể chui xuống được. Mình ra đề bài rất khó rồi, thế nhưng ngày đó Mỹ đối phó với mình bằng cách cử đội lính đánh thuê gốc Thái Lan hoặc Hàn Quốc, người coi để chui xuống hầm.
Ngày đó mình sử dụng rất nhiều loại bẫy để bẫy bọn Mỹ. Một trong số đó là bẫy mìn được đặt ở dưới nắp hầm. Phát hiện được cửa hầm là cả đội bọn Mỹ như vớ được vàng, châu đầu vào mở nắp hầm. Thế nhưng nó không ngờ giật được nắp hầm lên là kích nổ luôn quả mìn ở bên dưới. Thế là cả lũ lại xùi bọt mép với nhau. Cửa hầm cũ thì sập, đất cát vùi lấp lên nhau, thế nên lại mất dấu vết của địa đạo. Đánh nhau nhiều cũng khôn ra. Về sau thì bọn Mỹ cũng bắt được bài của mình, thế nên nó nghĩ ra cách khắc chế, khiến bài gai bom ở nắp hầm của mình không còn nhiều tác dụng nữa. Lính Mỹ bắt đầu chui xuống được địa đạo. Nhà nhiều tiền, thế nên đội lính chuột chuỗi được trang bị đến tận răng. Mỗi ông mang theo một mớ dụng cụ như điện thoại, súng lục M1911, dao găm, đèn pin, mặt nạ chống độc. Ai cũng tưởng nhiều tiền là sướng, thế nhưng thực sự không phải. Đeo mặt nạ chống độc thì vướng víu, không nghe thấy các động tĩnh trong hầm, chưa kể là còn nóng nữa. Khổ nhất là việc mang súng vào, mang súng to thì chui xuống địa đạo không đi được. Hơn nữa, mang cái đấy xuống thì không khác gì mang quà Tết đi biếu bộ đội của mình. Thế nhưng mang súng lục như kiểu M1911 thì còn khổ hơn rất nhiều, vì đường hầm chật hẹp, mỗi lần bắn nó nổ to u cả tai, có ông còn điếc hẳn, có ông thì chảy máu não. Chính vì thế mà Mỹ đang nghiên cứu dùng mấy khẩu mà mình thu nhặt được từ hồi chiến tranh thế giới thứ hai. Một số khẩu được lắp giảm thanh để giảm tiếng ồn khi bắn ở hầm. Khắc phục được mấy thứ đó xong thì lính Mỹ chui xuống hầm để bắt đầu chuyến phiêu lưu mạo hiểm của mình. Ngày đó ở dưới hầm, mình dùng đủ mọi loại bẫy. Phổ biến nhất và nhiều người biết nhất có lẽ vẫn là bẫy trông. Loại này sát thương của nó cực lớn, mặc dù khả năng gây chết người thấp, thế nhưng nó đánh vào nhuệ khí của bọn Mỹ. Chỉ cần một thằng chui xuống địa đạo xong bị sập vào hầm trông thôi thì coi như xong, chỉ có nước cưa chân rồi lôi lên. Ngày đó bộ đội của mình không chơi kiểu che vót nhọn xong bắt đầu cắm xuống như anh em vẫn tưởng tượng, cái đó lại quá bình thường. Trông tre được chẻ đôi ra theo kiểu lá hẹ, ngâm dầm ngâm dề trong nước tiểu trộn với cứt nhiều ngày, thế nên nó phải gọi là bố của độc. Chính vì thế mà dính vào chỉ có nhanh nhanh gọi đồng đội đến cứu, chứ không còn nước nào khác. Đồng đội đến cứu mà nhìn thấy cái cảnh đó thì không thằng nào đủ bản lĩnh mà thi đấu tiếp được. Ông nào ông đấy cũng sợ tái mặt. Chơi bằng hầm trông mãi sợ nó hơi đơn điệu. Bộ đội mình ở Củ Chi còn khoét cả những lỗ nhỏ để quan sát ở trong hầm. Khi địch lần vào cứ lò dò qua lỗ quan sát là mình lại xiên cho một nhát ngang hông không trượt được phát nào. Lao chè đóng đinh bọn nó vào luôn vách đất thì có gọi rời cũng chả thể nào lôi ra được. Sở dĩ mình phải chơi những đòn hiểm như thế bởi cuộc sống ở dưới địa đạo quá cực khổ. Sống trên mặt đất đã đói đã khổ rồi mà bọn Mỹ còn săn lùng, còn đuổi mình phải chui rúc xuống dưới hầm ẩm thấp, thiếu không khí thì không ai có thể chịu nổi. Mình không cho nó lên bảng điểm số thì nó sẽ cho mình lên, và cả những người thân yêu của mình nữa. Chính vì thế mà bằng mọi cách phải làm nhụt ý chí chiến đấu của nó. Sống ở dưới hầm sợ nhất là bị ngứa, bị lở loét. Đất ẩm cộng với việc thiếu dưỡng khí và tối tăm, thế nên hầu như ai cũng bị bệnh ngoài da. Ngày đó mình sợ nhất là bị bệnh rời leo, da nó nóng như bị lửa đốt, sau đó còn phồng rộp lên và chảy nước, vết thương lại khó lành. Mỗi lần động vào là nó lại giật nhức não, thốn đến quả rốn. Biết là đau như thế, khổ như thế, thế nhưng ai cũng hiểu rằng nó vẫn chưa là gì so với việc để bọn Mỹ nó bắt được và nó tra tấn. Lúc đấy còn đau hơn gấp vạn lần. Chính vì lý do đó mà mình đã phải nghĩ ra đủ trò để diệt bọn Mỹ, chứ nhất quyết không thể để rơi vào tay nó. Ngày đó, mình còn nghĩ ra một loại vũ khí nữa sát thương cực kỳ cao ở trong địa đạo, đó chính là bẫy cùng tên. Cái này mình cũng chế tạo theo một nguyên lý rất đơn giản, đó là cứ không để ý, đang bò chạm nhẹ vào cây dây cài ở dưới đường đi là nó sẽ kích hoạt cây cung, mũi tên cứ thế lảo đi. Hầm thì bé, diện tích chỉ đủ cho một người khom lưng mới có thể đi vừa, thế nên mũi tên đã lao thì nó lại không thể nào trượt được. Những loại bẫy này là một trong những loại bẫy hoạt động tốt và hiệu quả nhất của mình. Thế nhưng đôi lúc chính nó là những thứ bóp mình khá đau, bởi nhiều lần bọn Mỹ sợ không dám vào dọn xác ở đồng đội. Thế nên mình đành phải kéo cái xác đó lên mặt đất hộ chúng nó, vì để ở dưới vừa bị kẹt đường đi lối lại mà đến lúc nó phân hủy ra thì mùi không thể chịu được. Cái khổ thứ hai là việc những cái bẫy đó sinh ra để bẫy địch, thế nhưng đôi lúc nó lại bẫy luôn chính cả quân mình. Bộ đội của mình cũng đã cố gắng đánh dấu những nơi đặt bẫy để tránh tai nạn rồi, thế nhưng đường hầm tối tăm, chưa kể khi bị địch lùa mình phải chạy vội chạy vàng, không để ý, thế nên chính mình lại dính phải bẫy của mình. Ngày đó, mình và Mỹ còn thường xuyên có những hội giao lưu bét cảnh với nhau. Mỹ dùng bét dê để đi đánh hơi địa đạo như trong số trước mọi người đã biết, thì mình dùng rắn để tăng độ khó cho bọn lính chuột chuỗi. Cứ khi nào mình đi sơ tán thì mình sẽ để lại một vài con rắn độc. Rắn được nhốt vào trong lồng, bao giờ bọn lính chuột chuỗi mò vào, chạm nhẹ vào cái dây thì cửa lồng được mở ra, giống như kiểu công nghệ automatic vậy.
những con rắn bắt đầu lao ra chào hỏi những vị khách đến từ bên kia bán cầu. Lính chuột chũi đang bò tự nhiên sờ vào cái gì trơn trơn thôi là anh em ở bên trên xác định phải xuống lồi xác lên rồi chạy vội đi thuê đội kèn trống. Miếng đánh đó của mình lúc đầu tỏ ra khá hiệu quả, thế nhưng rồi sau đó thì lính Mỹ cũng có cách khắc chế của nó. Trước khi bò xuống thì nó cho những con trồn đi trước để thám thính săn rắn. Chính vì thế mà biện pháp dùng rắn của mình không còn hiệu quả nhiều. Hội những người thích giao lưu pet cảnh từ đó cũng tàn rã, chỉ còn có bẫy chồng và mũi tên là vẫn phát huy tác dụng. Vậy câu hỏi đặt ra là tại sao mình không đánh từ xa mà cứ phải bẫy nhau với bọn Mỹ trong hầm làm gì để khổ cả mình ra? Câu trả lời là có. Các cụ nhà mình ngày đó có những kiểu bẫy từ xa hay hơn anh em mình nghĩ rất nhiều. Để nói về các loại bẫy đấy thì có lẽ phải làm riêng một số để anh em có thể hiểu hơn về độ thông minh của các cụ. Riêng ở Củ Chi thì ngày đó những người dân ở đó đã nghĩ ra tỷ loại bẫy để bẫy quân ở mặt đất. Thế nhưng kinh điển nhất vẫn là những cây bẫy để bẫy bọn ở trên cao, đặc biệt là trực thăng. Đây là một kiểu khiến cho bọn Mỹ phải rạp đầu bái phục, vì 3 đời nhà nó lái trực thăng mà nó cũng chưa gặp được kiểu bẫy nào khó chịu như bẫy ở Việt Nam. Ngày đó mình phát hiện ra rằng máy bay Mỹ muốn đến đánh Củ Chi thì kiểu gì cũng phải tìm chỗ thoáng để đổ quân nhằm đột kích mình bất ngờ. Chính vì thế mà mình đã đánh nó bằng cách cài mìn ở những nơi mà máy bay có thể đáp. Câu hỏi đặt ra là có cả chục bãi đáp khác nhau, vậy thì chả nhẽ mình phải gài bom cả chục bãi đó à? Lấy đâu ra lắm bom thế? Câu trả lời là không, mình phải bắt bọn Mỹ đánh theo cách của mình. Các bãi đáp khác mình sẽ đặt các thứ trồng cây lên các kiểu để trực thăng không đáp xuống đó được, chỉ còn lựa chọn duy nhất là bãi đáp mình đã cài mìn sẵn. Trực thăng cứ đáp xuống, gió thổi tung tóe là kiểu gì cũng tác động vào kíp nổ, thế là ăn phải mìn, cả người và máy bay lại sùi bọt mép. Về sau này, lính Mỹ cũng thông minh hơn, nó chơi theo kiểu cho quân đu dây thừng xuống dưới đất để tránh việc gió của trực thăng làm giật kíp nổ của mình. Thế nhưng rồi, mình cũng lại nghĩ ra cách để khiến cho nó thả quân kiểu đó cũng chết. Ngày đó mình chơi theo kiểu để một quả mìn ở dưới mặt đất rồi dùng dây buộc kíp nổ vào một cánh quạt, treo cánh quạt đó lên cành cây. Khi máy bay nó vờn ở phía trên thì gió từ trực thăng sẽ thổi làm quay cánh quạt. Thế là quả mìn lại được kích hoạt, cả đội lính Mỹ cứ thế ra đi chân lạnh toát. Kể từ những lần bị ăn mìn đó trở đi, biệt đội trực thăng chở quân đến đánh úp mình tự nhiên ít đi hẳn. Địa đạo Củ Chi trở thành một thương hiệu mà bất cứ lính Mỹ nào khi nghe tin được điều động đến đó đều cảm thấy run sợ. Chính nhờ những sợ tài tình đó của người dân Củ Chi mà sau này cả thế giới phải học theo mình, đặc biệt là các nước Trung Đông. Cho đến tận bây giờ thì người Mỹ vẫn luôn ám ảnh về cuộc chiến dưới lòng đất với Việt Nam. Chính vì thế mà họ buộc phải khôi phục lại lực lượng chuột cống. Vào tháng 10 năm 2018, Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ đã từng chia sẻ rằng điểm yếu của lực lượng vũ trang Hoa Kỳ là thiếu các công nghệ đáng tin cậy để tiến hành các hoạt động quân sự trong đô thị, các tòa nhà cao tầng dày đặc và các cơ sở hạ tầng ngầm. Cơ quan này đã từng tổ chức các cuộc thi mang tên thử thách dưới lòng đất để người tham gia có thể thỏa sức sáng tạo ra những con robot điều khiển từ xa để tìm kiếm mọi thứ trong các hầm ngầm. Robot của ông nào tìm ra được càng nhiều vật, cung cấp được đúng các tọa độ thì đội đó sẽ là đội giành chiến thắng. Thế nhưng chỉ đen một cái là khi ở dưới hầm sâu, bê tông cốt thép hoặc đất đá dày đặc thì robot và máy điều khiển vẫn chưa biết phải làm cách nào để bắt sóng trao đổi thông tin với nhau. Chính vì lý do đó mà Mỹ vẫn tiếp tục phải khôi phục lại lực lượng chuột cống của mình. Để hiểu rõ hơn về Củ Chi, có lẽ bạn nên đến đó một lần trong đời. Bạn sẽ được trải nghiệm những cảm giác mà bạn không bao giờ có được ở những nơi khác. Đó là chui hầm địa đạo, tận mắt nhìn các hầm trông, được ăn củ mì, củ sắn đúng với phong cách của người dân ở đó thời chiến tranh, được nhìn thấy bếp hoàng cầm, được bắn súng thật. Đó là một địa điểm mà bạn thực sự nên đến một lần trong đời. Qua câu chuyện về Củ Chi, chúng ta có thể thấy được sức sáng tạo cũng như ý chí bền bỉ của người dân Việt Nam mỗi khi đất nước có giặc. Tinh thần đó vẫn được phát huy đến tận ngày nay khi mà dịch bệnh ập đến. Vẫn là một tinh thần đoàn kết, đùm bọc lẫn nhau. Dịch bệnh có phức tạp như nào đi chăng nữa thì Việt Nam vẫn luôn thể hiện được vị trí số 1 về khả năng chống dịch của mình. Vâng, và chương trình Đàm Đạo Lịch Sử ngày hôm nay xin phép được tạm dừng tại đây. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của tất cả quý vị và các bạn. Và hãy nhớ đăng ký cho kênh Tuấn Tỷ Tỷ để em đạt được 1 triệu sub đấy nhé. Bạn đang cần dịch tiếng Lào, dùng app chụp ảnh đưa vào là ra. Cần dịch tiếng Bồ Đào Nha, dùng app chụp ảnh la ra tằng tằng. Nếu cần dịch tiếng Liban, dùng app chụp ảnh khỏi lăng nhằng chi. Đại loại muốn dịch tiếng gì, dùng app chụp ảnh này đi tôi thề. Tải ngay app yêu Dictionary trên máy điện thoại Android của bạn để có thể giúp bạn dịch mọi thứ tiếng ở mọi lúc mọi nơi. Chỉ cần đưa camera vào đoạn văn hoặc tấm ảnh nào có tiếng nước ngoài, app
app cũng đều có thể giúp bạn dịch nhanh chóng và chính xác. Ngoài ra còn rất nhiều các tính năng hữu ích khác như kiểm tra ngữ pháp hay dịch bình luận hoặc phụ đề trên YouTube. Hãy nhớ tải app ở phía dưới phần mô tả nha sếp ơi!